Thiên Thiên đi đón anh trai tan học, nhìn thấy cậu bé bị bắt cóc lần trước. Các bạn nhỏ ơi, đại dương bao phủ hơn 70% diện tích Lam Tinh. Nó nuôi dưỡng sự sống, cũng gánh chịu quá nhiều sự đòi hỏi và tổn thương từ con người. Bảo vệ nó không phải là việc một thế hệ có thể hoàn thành, mà là trách nhiệm cần sự tiếp nối của mỗi thế hệ. Chú Hai là một người tốt. Chú ấy thực sự đang quan tâm đến biển cả. Thiên Thiên ở trong lòng, thầm dán cho Phó Thừa Châu cái mác người tốt. Thiên Thiên, hôm nay đi chơi ở bảo tàng có vui không con? Chú Hai giảng có hay không? Vui à? Chú Hai giảng hay lắm. Chú Hai giỏi quá, đỉnh quá Thiên Thiên ơi. Chú Hai lợi hại thật. Thế còn chú Ba thì sao? Chú Ba cũng đỉnh, cũng giỏi à? Thế con nghe được. Thừa Vũ, ở trường anh vẫn còn chút việc chưa xong. Tiểu Vũ, con giúp chú đưa em về nhà nhé. Con phải phiền em đến trường đón Tiểu Triệt một lát. Vâng thưa anh Hai. Phó Thừa Vũ đưa Thiên Thiên và Phó Ngạn Vũ lên xe. 10 phút sau, xe từ từ dừng lại ở cổng trường tiểu học. Vẫn còn sớm một chút, chúng ta đợi một lát. Tiểu Triệt phải một lúc nữa mới ra. Thiên Thiên thấy sao? Trường mầm non vui lắm đúng không? Em có muốn đi học mầm non cùng anh không? Trong mắt Thiên Thiên thoáng qua một tia do dự. Trong tâm trí cô bé cứ lặp đi lặp lại vang vọng lời chê bai nhân ngư của hai đứa trẻ đó. Để em suy nghĩ thêm đã. Vậy được rồi. Không lâu sau đó, tiếng chuông tan học vang lên. Thiên Thiên áp sát mặt vào cửa kính xe, gương mặt nhỏ gần như dính chặt vào kính, tò mò nhìn ra bên ngoài. Em gái ơi, nhìn kìa, anh cả của chúng ta ra rồi. Thấy Phó Ngạn Chiết đang đi song song với một cậu bé. Đôi mắt Thiên Thiên bỗng chốc tròn xoe. Anh trai đó chính là người bị bắt cóc đêm hôm đó. Anh ấy và anh cả của mình là bạn sao? Hoắc Quân Tì, tôi nói cho cậu biết tôi có em gái rồi nhé. Siêu cấp vô địch đáng yêu luôn, giống như một người ngoài hành tinh nhỏ vậy. Cậu có ngưỡng mộ không? Hoắc Quân Tì vẻ mặt lạnh lùng, giống người ngoài hành tinh à? Thế thì xấu thế nào chứ? Cậu dám nói em gái tôi xấu à? Ai cho cậu lá gan đó hả? Tự nhìn lại mình đi, tôi thấy cậu đang ghen tị với tôi thì có. Em gái tôi hôm nay đến đón tôi tan học đấy. Cậu có muốn đi cùng tôi xem thử không? Phó Ngạn Chiết cố hết sức khoe khoang em gái mình. Dù Hoắc Quân Tì cũng có một cô em họ, nhưng lại điều ngoa và tùy tiện. Thế nhưng Hoắc Quân Tì lại tỏ vẻ thờ ơ, coi Phó Ngạn Chiết như không khí. Này, cậu thi đứng thứ nhất thì ai lắm à? Cũng chẳng có gì ai cả, nhưng vẫn tốt hơn kẻ đứng bét. Cậu. Phó Ngạn Chiết liếc mắt thấy xe của Phó Thừa Vũ ở bên đường, chỉ tay về phía đó. Em gái tôi ở trên chiếc xe kia kìa. Hoắc Quân Tì không nói một lời nào mà đi lướt qua, đi thẳng lên một chiếc xe đang đậu phía trước. Quả nhiên giống như chú Ba nói, nhà họ Hoắc chẳng có lấy một người bình thường. Phó Ngạn Chiết hầm hừ lên xe. Anh cả ơi, anh trai đi cùng anh là ai vậy à? Bạn cùng lớp của anh, cái đồ đáng ghét đó. Đồ đáng ghét sao? Anh ấy đáng ghét lắm à? Đúng vậy, anh và cậu ta là kẻ thù không đội trời chung. Tại sao vậy? Thiên Thiên, em không biết đâu. Mỗi lần bố mẹ tác động vật lý anh, đều lôi anh ra so sánh với cái tên Hoắc Quân Tì đó. Tại sao lại tác động anh à? So sánh cái gì cơ? So học tập, so thể thao, so lao động, so năng khiếu, cái gì cũng không bằng, chỗ nào cũng kém một bậc. Này, Phó Ngạn Vũ, em ngứa đòn rồi đúng không? Phó Thừa Vũ nhìn bộ dạng lúng túng của Phó Ngạn Chiết, tiếp tục sát muối vào tim cậu bé. Tiểu Triệt, bài kiểm tra tuần vừa rồi được hạng mấy nhỉ? Hạng nhất à? Hạng nhất chẳng phải luôn là thằng nhóc nhà họ Hoắc sao? Trong một lớp có thể có 2 hạng nhất mà. Chú Ba, chú mau lái xe đi, cháu đói rồi, cháu muốn về nhà ăn cơm. Được rồi, về nhà thôi nào. Thằng nhóc này chắc lại thi đứng bét rồi. Về nhà rồi có được ăn cơm hay không còn chưa biết đâu. Về đến Phó gia, phòng khách đã tỏa ra mùi thơm nồng nàn của nước dùng xương. Thơm phức đủ loại rau củ rực rỡ và thịt cuộn bày đầy trên bàn. Phó Ngạn Chiết và Phó Ngạn Vũ lập tức sáng rực cả mắt. À, tối nay ăn lẩu sao? Con thích ăn lẩu nhất luôn. Anh ơi, lẩu. Lẩu là cái gì vậy à? Lẩu chính là có rất nhiều nguyên liệu, rau, thịt và cả hải sản ở trong một cái nồi lớn. Nấu tại chỗ, ăn tại chỗ. Ăn cùng với cốt lẩu cay tê và đủ loại nước chấm. Đúng là mỹ vị nhân gian. Những loại rau này là gì vậy à? Em gái, đây là thịt bò cuộn. Nhúng một chút là ăn được luôn. Thơm lắm, còn có món chả tôm này nữa. Dai giòn sần sật, em chắc chắn sẽ thích. Đây là tôm sao? Chẳng giống gì cả, em chưa bao giờ thấy con tôm nào như thế này. Trong tiếng cười nói vui vẻ, Phó Thừa Châu và Từ Giao cũng đã về. Thế nhưng cả hai đều mang vẻ mặt hầm hầm. Anh Hai, chẳng phải anh bảo có việc sao? Sao về sớm thế? Giáo viên chủ nhiệm của Tiểu Triệt gọi điện cho tôi, thì tôi còn tâm trí đâu mà làm việc nữa. Phó Ngạn Chiết, bài kiểm tra tuần của con đâu? Ở trong cặp ạ, con đi theo bố qua đây. Bà nội vì bảo vệ Thiên Thiên mà bị bỏng. Thiên Thiên định ra tay chữa khỏi cho bà. Phó Thừa Châu và Từ Giao đưa Phó Ngạn Chiết ra phòng khách.
lấy cặp sách của cậu bé ra, lục lọi một hồi, lôi ra 3 tờ giấy thi nhăn nhúm, tiếng Anh 18 điểm, ngữ văn 25 điểm, toán 3 điểm. Từ Giao chẳng thể tin nổi mình và Phó Thừa Châu đều là tiến sĩ của Đại học Thành Bắc. Sao lại đẻ ra một đứa con học trò như thế này chứ? Phó Ngạn Chiết trong giờ không chú ý nghe giảng, làm việc riêng, ngủ gật, đầu óc con chứa toàn hồ dán à. Nhìn Hoắc Quân Tỳ nhà người ta kìa, lần nào đi thi cũng điểm tuyệt đối. Năm sau còn xin nhảy lớp lên thẳng lớp 4 rồi. Bố mẹ, sau này con nhất định sẽ chăm chỉ học tập. Câu này mẹ nghe 800 lần rồi. Tối nay không được ăn cơm nữa. Ra góc tường phạt đứng cho mẹ, món thịt bò cuộn yêu thích không được ăn. Phó Ngạn Chiết lên một tiếng. Tiếng khóc vang dội cả đất trời. Phó lão phu nhân sắc cháu vô cùng, vội vàng chạy lại khuyên bảo, Thừa Châu à, đứa trẻ đang tuổi ăn tuổi lớn. Phạt gì thì phạt chứ đừng phạt nhịn cơm. Không phạt chúng chỗ nó sợ thì nó không chừa đâu. Đừng nói một bữa, nhịn cơm tới 3 ngày mới tốt. Phó lão gia chốt hạ. Phó Ngạn Chiết hoàn toàn tuyệt vọng, khóc càng to hơn. Cậu bé bị Phó Thừa Châu xách tay lôi ra góc tường. Con cứ ở đó cho bố. Nhìn kỹ chúng ta ăn cơm đây này. Trong phòng khách, nồi lẩu thơm nước mũi đã sôi, sùng sục bốc lên hơi nóng. Còn trong góc, tiếng khóc của Phó Ngạn Chiết xé lòng xé dạ. Anh trai tội nghiệp quá. Bé cưng đừng quản anh con nữa. Mau ăn đi, nếm thử miếng thịt bò này xem. Thiên Thiên vốn dĩ còn rất lo cho Phó Ngạn Chiết, nhưng vừa ăn thịt bò vào là quên hết sạch sành xanh. Thịt bò này ngon quá đi mất. Bé cưng còn muốn ăn nhiều nữa. Chuân Chuân hôm nay cũng được một phần, ngồi trong góc ăn ngấu nghiến. Đồ ăn ở thế giới loài người đúng là đủ mọi kiểu cách. Mình chẳng muốn về nữa rồi. Tiểu Vũ, con ăn nhiều vào, ách chính luyện hỏng rồi. Sau này bố chỉ trông chờ vào cái ép phụ là con thôi. Phó Ngạn Vũ thấy Từ Giao gắp thức ăn cho mình quá chậm, căn bản không theo kịp tốc độ ăn của cậu bé, dứt khoát xoay người, trực tiếp đứng thẳng dậy từ trên chiếc ghế trẻ em, vươn dài cánh tay định lấy đĩa thịt hộp ở phía đối diện. Tiểu Vũ, con cẩn thận một chút. Vừa dứt lời, chiếc ghế trẻ em dưới chân Phó Ngạn Vũ vì chịu lực không đều mà bị nghiêng mạnh. Cậu bé mất thăng bằng ngã nhào về phía bàn ăn, tay đẩy trúng chiếc đĩa trước mặt, khiến một chiếc nồi đồng bị xô đổ, nước nóng bắn tung tóe ra ngoài. Phó lão phu nhân ngồi cạnh Thiên Thiên chẳng kịp suy nghĩ, gấp gáp ôm chặt Thiên Thiên vào lòng. Một phần nước nóng bắn trúng vào cánh tay bà. Mẹ, bà nội, Phó Thừa Vũ trước tiên đưa Vu Thiên. Thiên đang sợ, hãy từ trong lòng bà nội ra, giao cho Phó Minh Hy bên cạnh. Từ Giao, em đưa mẹ đi dội nước trước đi, dùng kéo cắt áo ra. Thừa Vũ, chú đi lấy xe đi. Bố, chúng ta đi bệnh viện ngay lập tức. Cô ở nhà với Thiên Thiên nhé. Vâng thưa anh. Phó Thừa Châu sắp xếp xong, đôi mắt dữ tợn lườm về phía Phó Ngạn Vũ, giơ tay tác động vật lý mạnh mấy cái vào sau gáy nó. Cút ra phạt đứng cùng anh trai mày đi, đợi bố về sẽ xử lý con sau. Cả nhóm người đều đến bệnh viện. Biệt thự trong phút chốc trở nên yên tĩnh. Thiên Thiên buồn thấu ruột gan, bà nội là vì bảo vệ con nên mới bị bỏng mà. Bé cưng, con đừng tự trách mình. Đây chỉ là một sự cố ngoài ý muốn thôi. Hơn nữa nếu người bị bỏng là con, thì bà nội chắc chắn sẽ còn buồn hơn nữa. Vết thương của bà nội có nghiêm trọng không à? Cô cũng không rõ nữa. Bé cưng đừng nghĩ ngợi nữa. Con có muốn ăn thêm chút gì không? Cô út nấu cho con nhé. Con không ăn nữa, con muốn về phòng. Được rồi, vậy để cô đưa con về. Bà Vương thấy Phó Minh Hy đưa Thiên Thiên rời đi, ánh mắt thoáng hiện vẻ lạ lùng. Hai cậu chủ nhỏ, phiền hai cậu sang bên đại sảnh phạt đường nhé. Chúng tôi phải dọn dẹp bàn ăn rồi. Sợ làm hai cậu bị bỏng, hai cậu bé vẫn còn chưa hoàn hồn. Lủi thủi đi ra phòng khách, tiếp tục phạt đứng tự kiểm điểm. Chiếc ghế của cậu chủ Tiểu Vũ gây họa lớn rồi. Tôi đi vứt nó đi. Hai đứa bay dọn dẹp chỗ này đi. Vâng thưa bà Vương. Thiên Thiên trở về phòng, từng viên chân châu nhỏ trong suốt rơi lạ chã trên chăn. Thiên Thiên, người nhà của cậu thực sự đều là những người rất tốt. Bị bỏng đau làm đây? Tớ nghe xa xa nói rồi, có lần chị ấy bơi đến miệng núi lửa dưới đáy biển để ngửi, kết quả là bị bỏng đuôi, đau đến mức lăn lộn trên đất. Tớ muốn cứu bà nội, nhưng nếu cậu ra tay, vết thương của bà nội khỏi ngay lập tức. Cậu không sợ bị họ phát hiện sao? Chân châu và vảy của tớ mài thành bột là có thể trị bỏng. Chỉ cần cho bà nội uống một chút thôi, để bà không còn đau như vậy nữa. Vết thương chỉ nhanh khỏi hơn một chút thôi, chắc là sẽ không bị phát hiện đâu. Cẩn thận một chút chắc là không vấn đề gì.